mỗi năm hoa đào nở, lại thấy cô giáo già sao cái gì cũng đắt thế, tìm đồ rẻ bên phố đông người qua, bao nhiêu người xúm xít mua vàng với đô la, mua gì cô giáo già lặng lẽ mua dưa với mua cà. Nhưng thôi ăn dấu chay thôi, mỗi vắng tiền lương trượt giá nhiều, cô giáo già lo lắng ra riêng lấy gì tiêu. Giáo già vẫn ngồi đấy qua đường không ai hay, nhầm tính gà giá mấy, giật mình thôi rau chay. Năm nay đào lại nở, vẫn cô giáo già xưa lang thang trên hè phố, đồ rẻ đâu bây giờ.